you been looking for? Trust me, I don't wanna feel no more. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh nhật ký của Emma. Mình đang ở ga trung tâm của thủ đô Berlin. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau check-in Berlin nha. Điểm đầu tiên trong hành trình hôm nay đó là cổng Brandenburg, một trong những biểu tượng chính của Berlin. Brandenburg là cổng ra vào Berlin và nó là cái cổng cổ duy nhất còn sót lại. Các bạn có thấy mấy cái cột tròn tròn ở ngay cái cổng có quen không? Đúng rồi đó, nó được xây dựng dựa trên kiến trúc của Hy Lạp. Thực ra cái cổng này nó nổi tiếng như vậy thôi chứ nó chỉ có nhiêu đó thôi các bạn. Các bạn tới đây chụp cái hình check in cái là xong rồi đó. Cách cổng Brandenburg không xa là Reichstag, là tòa nhà Quốc hội Đức. Tòa nhà này được xây dựng hoàn tất vào năm 1894. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, nó là một đống hoang tàn đổ nát luôn. Các bạn cũng biết là sau chiến tranh thế giới thứ hai thì hầu như toàn bộ Berlin nó đều bị san phẳng hết. Nhưng mà sau đó nó được xây dựng lại và phát triển một cách đáng kinh ngạc. Đến Berlin bạn nhất định nhớ vào trong cái tòa nhà Quốc hội này để đi bộ trên mái vòm nha. Mình đến đây lúc chiều tà, nắng xuyên qua mấy tấm kính ở trên, nó chiếu vào bên trong tòa nhà Quốc hội đẹp lắm luôn. Vào đây các bạn không phải mua vé nhưng phải đăng ký số thứ tự và xếp hàng khá là lâu, nhưng mà cố gắng kiên nhẫn nha, bên trong đẹp lắm. Mình không biết buổi nào là đẹp nhất nhưng mà mình may mắn được ngắm hoàng hôn ở đây, đẹp ơi là đẹp luôn. Charlottenburg là một cung điện mùa hè được xây dựng vào cuối thế kỷ 17. Tuy nó bị phá hủy gần như toàn bộ ở cuối Thế chiến thứ hai nhưng mà đến nay nó gần như đã được phục dựng lại hoàn toàn. Những vật dụng và đồ trang trí ở bên trong cung điện này cũng là bằng vàng luôn. Hầu như cung điện nào cũng có những vật dụng được ướp bằng vàng lá, những cái món đồ mà treo ở trên tường hay là ở trên trần nhà, đèn rồi này kia đều được ướp vàng lá hết á. Mấy cái màu vàng đó các bạn có thấy không? Vàng đó, vàng. Nhưng mà nó chỉ ướp ở bên ngoài thôi. Còn những vật dụng này là những vật dụng trên bàn ăn này bằng bạc nè. Mình thích bạc hơn, nhìn đẹp quá ha. Căn phòng này là căn phòng khiêu vũ. Mấy cái họa tiết ở trên tường là bằng vàng hết á. Mình đi qua căn phòng này mình rất là thích nè. Ở đây căn phòng này bằng bạc, mình thích bạc hơn là vàng. Mấy cái đường chỉ bằng hoa họ làm bằng bạc, ướp ở trên tường nhìn đẹp lắm. Ở ngoài nhìn đẹp lắm, mình quay lên không biết các bạn có nhìn thấy không nữa. Nhưng mà ở ngoài nhìn đẹp lắm. Hay là do mình thích bạc hơn cho nên mình thấy nó đẹp, cũng không biết nữa. Đây là căn phòng ở trong cung điện đầu tiên mình thấy được trang trí bằng bạc. Còn đa số những căn phòng mình đi qua trong những cái cung điện khác hay là những tòa lâu đài khác mà mình đã đi qua rồi thì đồ trang trí bằng vàng chứ không có bằng bạc. Ở đây có căn phòng này bằng bạc. Ở bên trong này cũng vắng á. Hay là lúc mình ghi hình mình canh lúc không có người mình ghi hình ta. Tại vì từ cái lúc mình ghi hình cho tới cái lúc mình post cái video này lên thì cách nhau tới 2 năm lận, cho nên mình cũng không có nhớ lắm. Khi mà xem lại video xong mình thấy nó vắng dữ vậy ta. Có thấy ở bên tường cái chỗ mấy cái cửa sổ họ treo mấy cái rèm ở bên trong. Các bạn xem trên video thì thấy nó tối, nhưng mà trong mắt thường của mình nhìn thì nó không có tối đến như vậy. Do những cái vật dụng ở trong đây đều là những đồ đã rất là lâu năm rồi, họ phải treo những cái rèm ngay chỗ
không cho ánh nắng vào bên trong làm hư hỏng cái vật dụng ở bên trong á. Tối thui luôn, không thấy gì hết trơn. Cái lúc mình quay cái đường mình đi như vậy, mình rất là muốn là đem đến cho các bạn cảm giác giống như là các bạn đang đi ở trong cái tòa lâu đài, trong cái cung điện này luôn. Nhưng mà đáng tiếc là mình không có biết cài đặt cái máy quay của mình, cho nên là ở chỗ sáng thì các bạn có thể nhìn thấy, nhưng mà ở chỗ tối cái nó tối luôn, nó không có làm sáng lên được. Ở Đức có rất nhiều lâu đài và cung điện được chuyển đổi thành bảo tàng, nhưng mà cũng có một số được chuyển đổi thành khách sạn hoặc là nhà hàng, hoặc là họ cũng chuyển đổi thành nhà hát đó các bạn. Hầu như cung điện hay lâu đài nào nó cũng có một cái khu vườn ở kế bên, và các bạn không phải mua vé để vào trong cái khu vườn này. Có những lâu đài mình đã đi qua, ở trong khu vườn nó trồng rất là nhiều cây ăn trái và các bạn có thể hái ăn luôn. Mình nghĩ quảng trường Alexander không xa lạ đối với những ai đến Berlin, vì đây là trung tâm giao thông công cộng của thành phố. Ở đây mình thấy có 2 điểm nổi bật, đó là cái đài phun nước rất là to này, và cái đặc biệt hơn đó là cái đồng hồ giờ thế giới. Ở đây các bạn có thể nhìn thấy giờ của các thành phố trên thế giới. Ở đây còn có một cái nữa, đó là bạn có thể nhìn thấy tháp truyền hình Berlin. Hackesselhofer là địa điểm mình thích nhất ở Berlin. Nó gần sát bên quảng trường Alexander. Đây là một con phố nhỏ yên tĩnh với những cửa hàng xinh xinh sát nhau và có chung một cái sân nhỏ. Ngoài mua sắm, bạn có thể ăn uống và cà phê tán dóc cùng bạn bè ở đây. Đây cũng là một nơi mình rất thích, nó có vẻ hoàn toàn khác biệt so với phần còn lại của Berlin. Mình không biết chính xác tên của con phố này, nhưng mà nó nằm gần với quảng trường Alexander. Nếu mà đến quảng trường Alexander, các bạn có thể dễ dàng tìm thấy con hẻm này. Đảo Bảo tàng là một công trình nổi tiếng thế giới nằm giữa Berlin. Khu vực này có 5 bảo tàng với nhiều bộ sưu tập từ thời tiền sử cho tới thế kỷ 19. Ngoài ra ở đây còn có rất nhiều công trình kiến trúc đẹp mắt thu hút khách du lịch. Đảo Bảo tàng là một trong những quần thể bảo tàng nổi bật nhất ở châu Âu và nó được hoàn tất xây dựng vào năm 1930. Công trình này đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1999 và hiện đang trong quá trình trùng tu. Trước khi đến đây mình cũng có xem qua một số video trên YouTube của các vlog của người Việt Nam cũng có, người nước ngoài cũng có nữa. Trong số đó cũng có khá nhiều người nói là Berlin không an toàn, không sạch sẽ, nhưng mà lúc mình đến đây mình thấy Berlin nó cũng sạch sẽ mà ha. Nên là trải nghiệm của mỗi người sẽ khác nhau. Đây cũng chỉ là những trải nghiệm của mình ở Berlin để mọi người tham khảo thôi. Có thể khi bạn đến đây bạn sẽ thấy một Berlin khác với Berlin qua ống kính của mình. Tiergarten là công viên nội thành lớn nhất ở Berlin. Nó là công viên nhưng mà nó rộng như là một cái rừng vậy đó. Các bạn đi bộ, các bạn có thể đi cả ngày ở trong đây luôn. Và trong đây có cả mấy con thú nhỏ nữa, thỏ hay là hươu. Do trước đây nó là khu vực săn bắn đó các bạn. Các bạn có thấy cái cột ở phía bên kia không? Mình tưởng nó nằm ở trong công viên luôn. Mình muốn đi đến đó để xem kỹ hơn, nhưng mà đến khi đến đó thì mình mới biết là nó không có nằm trong công viên, nó nằm ở ngoài công viên. Tên của cái cột này là cột Chiến Thắng, nó cũng là một biểu tượng ở Berlin đó.
Trạm kiểm soát Charlie là cửa khẩu biên giới nổi tiếng nhất giữa Đông và Tây Berlin trong chiến tranh lạnh. Vào thời kỳ đỉnh điểm của khủng hoảng Berlin năm 1961, xe tăng Mỹ và Liên Xô đã đối đầu ở đây. Đây cũng là điểm thu hút rất đông du khách đến tham quan ở Berlin. Khi nói đến Đông Đức và Tây Đức là nhớ đến ngay bức tường Berlin. Mình đã đi khá xa từ trung tâm Berlin để đến đây. Ở đây bạn có thể thấy sự khác biệt rõ ràng của nước Đức. Dù là vẫn nằm trong nước Đức nhưng mà mình có cảm giác như là chỗ này nó ở vùng biên giới xa xôi vậy đó. Bức tường Berlin là biểu tượng quan trọng của nước Đức, bị chia cắt trong suốt 28 năm. Trong thành phố còn rất ít vết tích của bức tường này, nhưng các di tích của nó vẫn nằm rải rác ở nhiều nơi và đây là phần tường được bảo tồn lâu nhất. Thành phố này đối với mình có quá là nhiều thứ để khám phá luôn. Mình ở đây 4 ngày mà cảm giác như là cưỡi ngựa xem hoa thôi. Còn rất nhiều điểm lịch sử ở Berlin nằm trong checklist của mình mà mình vẫn chưa đi qua luôn. Nhưng mà thôi kệ nó đi. Video của mình tới đây thôi. Cảm ơn các bạn đã xem. Nhớ nhấn đăng ký kênh YouTube của mình nha.